Late night whispers in the dark touch my skin but miss the mark. Silent sighs we share a bed. Words you say stay in my head. You hold me close yet feel so far. Different beats, same broken heart. Trying to find a way to show how love's supposed to truly grow. Speak my love, heal my soul in whispers deep. Đến với Cần Thơ ngày hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn đi chợ nổi Cái Răng và sang bên Cồn ăn đám giỗ nha. Nằm trên dòng sông Hậu, chợ nổi Cái Răng là một trong những chợ nổi lớn và nổi tiếng nhất miền Tây Nam Bộ. Chợ nổi Cái Răng không chỉ là nơi giao thương hàng hóa mà còn là nơi thể hiện văn hóa và nhịp sống của cư dân miền sông nước suốt hơn một thế kỷ qua. Đây là một chiếc xà lan chở dầu. Dầu thì có thể được bơm trực tiếp từ xà lan sang tàu nhận qua hệ thống ống dẫn. Ôi, cái này là chở dầu à? Chợ nổi Cái Răng ra đời từ đầu thế kỷ 20, gắn liền với sự phát triển của hệ thống sông ngòi chằng chịt của đồng bằng sông Cửu Long. Trước khi đường bộ được mở rộng thì sông Rạch chính là con đường giao thông huyết mạch của các thương lái từ các tỉnh Cà Mau, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Tây Ninh, An Giang. Thường theo ghe thuyền lên Cần Thơ buôn bán nông sản, trái cây. Do tập trung đông, các ghe thuyền dần neo đậu ở đoạn sông Cái Răng, nơi là cửa ngõ giao thương giữa các tỉnh miền Tây và trung tâm Cần Thơ, hình thành nên một khu chợ ở trên sông. Từ đó chợ nổi Cái Răng trở thành một đầu mối buôn bán sầm uất nhất vùng. Tên gọi Cái Răng thì bắt nguồn từ nhiều giai thoại, có giả thiết thì cho rằng vùng này từng có người Khmer sinh sống và họ gọi đây là Ca Răng, có nghĩa là cái nhà. Sau này thì người Việt đọc lái lại thành Cái Răng. Có người thì cho rằng nơi đây từng có nhiều lò rèn chuyên chế tạo các dụng cụ bằng răng cưa, nên là có tên gọi là Cái Răng. Dù theo cách giải thích nào đi chăng nữa thì cái tên này cũng in sâu vào tâm trí của người dân miền Tây hơn trăm năm qua. Điểm đặc biệt của chợ nổi là cách họ buôn bán trên ghe thuyền. Mỗi một chiếc ghe là một sạp hàng nổi, mỗi một sạp hàng nổi lại bán một loại hàng hóa khác nhau. Để khách hàng dễ nhận biết thì người bán sử dụng cây bẹo. Cây bẹo là một sào tre dài tầm 4 đến 5 mét, cắm trước mũi ghe tại các chợ nổi miền Tây để treo nông sản hay các loại hàng hóa, đóng vai trò như một bảng hiệu quảng cáo trực quan, giúp khách hàng biết được ghe này bán thứ gì. Còn các ghe bán đồ ăn sáng hay là nước uống thì không treo hàng mà dùng tiếng kèn dao, gọi là bẹo âm thanh. Hàng hóa ở đây đổ về thì có từ những trái cây nhiệt đới đến lúa gạo, cá khô hay là nhu yếu phẩm. Những ghe lớn vận chuyển hàng xỉ phân phối đến các tỉnh miền Tây và cả thành phố Hồ Chí Minh nữa. Tự nhiên từ cuối thế kỷ 20 cùng với sự phát triển mạnh mẽ của giao thông đường bộ và các chợ truyền thống ở trên bộ, vai trò kinh tế của chợ nổi thì dần thu hẹp. Ngày nay số lượng ghe buôn bán đã không còn đông đúc như trước. Nhiều thương lái đã chuyển sang kinh doanh bằng xe tải, chợ đầu mối hay vào trong các siêu thị. Chợ nổi Cái Răng ngày nay đã biến mình trở thành một di sản sống, không chỉ là nơi giao thương buôn bán mà còn là nơi du lịch trải nghiệm. Chợ nổi Cái Răng phản ánh rõ nét văn hóa cộng đồng của cư dân đồng bằng sông Cửu Long. Đây là nơi thể hiện tính cách hào sảng, sự mạnh mẽ, phóng khoáng của cư dân miền sông nước. Người dân trên ghe thuyền vừa buôn bán vừa ăn ở sinh hoạt. Trẻ em sinh ra ở trên thuyền thì cũng dần quen với tiếng sóng nước, tiếng giao hàng và tiếng máy ghe. Ngoài ra chợ nổi còn là minh chứng cho lối sống dựa vào tự nhiên. Cư dân miền sông nước thì sống trên sông, dựa vào sông để giao thương buôn bán và di chuyển giao thông đi lại và sinh hoạt cộng đồng. Để đến được chợ nổi Cái Răng thì mọi người thường hay xuất phát ở bến Ninh Kiều, trung tâm của Cần Thơ, đi xuồng máy đến đây khoảng 30 đến 40 phút. Chợ nổi thì được mở vào lúc 5 giờ sáng, từ 6 giờ đến 8 giờ là khoảng thời gian tấp nập nhất và từ 9 đến 10 giờ thì giãn dần. Đến với chợ nổi Cái Răng, mọi người nên trải nghiệm ăn sáng, uống cà phê và ăn trái cây ở trên ghe thuyền và ngắm cảnh buôn bán tấp nập ở trên sông. Đến thăm cửa hàng tạp hóa ở trên sông xem mọi người làm hủ tiếu truyền thống. Ngoài ra mọi người có thể kết hợp để đi chơi ở các cồn hay là cù lao chính ở Cần Thơ như Cồn Sơn, Cồn Ấu, Cồn Khương hay là Cù Lao Tân Lộc. Trong đây thì Cù Lao Tân Lộc được mệnh danh là Cù Lao Thốt Nốt, là cù lao lớn nhất hình thành từ lâu đời với các làng bè nuôi cá và vườn cây ăn trái. Còn Cồn Sơn thì thường được nổi tiếng với hình thức du lịch cộng đồng.
Còn cồn Ấu thì nằm ngay dưới chân cầu Cần Thơ, nổi tiếng với dặng bần cổ thụ và không gian yên tĩnh. Cồn Khương thì nằm gần trung tâm thành phố, hiện được đầu tư nhiều resort và biệt thự cao cấp. Ngoài ra hiện nay vẫn còn có các bãi bồi và cồn nhỏ khác đang được phù sa bồi đắp trên dòng sông Hậu. Thường thì ghe thuyền của du khách khi đậu ở một chỗ thì sẽ có những ghe bán hàng nhỏ đậu ở xung quanh. Thường là ghe nhỏ bán lẻ dễ dàng len lỏi giữa các thuyền lớn. Cho em một bát bánh lọt ạ. Nghe còn bị tươi, bị gói với hủ tiếu à Cưng ơi. Hết bánh lọt rồi hả? Chị hết bánh lọt luôn, chị hết trơn rồi. Thế cho em nuôi. Hết trơn nuôi luôn rồi. Hả? Vì tính khách Tây, bởi vì nó nhắn tin mà không có lên tính khách Việt, cho nên chịu hủ tiếu. Nuôi cũng hết rồi ha. Thôi ăn hủ tiếu vậy. Sáng thấy đồ vé là không quá, ăn bánh lọt với ăn con luôn nhiều quá. Cắt miếng mỏng 3-4 miếng à. Đây. Anh có miếng. Suất này bao tiền đấy ạ? Nhìn chung cái vé 25. Này là nấm rơm. Nấm rơm à? Dưa chả. Cái này là đồ chay. Đúng chay. Cái này cũng chay hết. Chay hả? Chú bây giờ mới ăn à? Bây giờ mới ăn được. Nếu mọi người muốn ngồi vào đây ăn thì ngồi ở đâu ạ? Muốn qua đây ăn? Còn tạm thôi, cái không có Ngồi ngon. chỗ cái welcome này. Vợ và con gái của chú thì cũng bán hàng ở trên ghe. Có con gái nữa kìa. Còn một cô con gái nữa thì ở nhà bên kia. Chú bảo là mới đi học về. Sau khi ăn sáng hủ tiếu xong thì mình qua ghe bán dứa để ăn hoa quả tráng miệng. Ở ghe này mình có cơ hội được tham quan ngôi nhà ở trong thuyền xem là nó như thế nào. Còn các cô chú thì bán hàng ở trên tầng 2. Chỗ này là bếp. Còn nấu nữa ở đây. Đi ra ngoài. Bếp đây. Hello. Đây là ăn món bánh. Chị thích ở trên đất liền hơn hay là ở trên thuyền như này hơn? Ở đâu cũng vậy à, ở cũng quen à. Là xuống sáng xuống đây buôn bán, còn cô chú thì ở đây luôn. Em là cháu, em về nhà. Đến tầm mấy giờ thì chị sẽ quay lại trên đất liền? Tầm 12 giờ, tại cỡ 12 giờ là hết khách. Người dân chợ nổi miền Tây phần lớn coi ghe là nhà, sinh hoạt và buôn bán ngay trên sông nước. Tuy nhiên, nhiều gia đình hiện nay đã có nhà trên đất liền nhưng vẫn duy trì lối sống lênh đênh để mưu sinh, trong khi một số khác thực sự sống cả đời trên ghe thuyền, coi đó là mái nhà di động. Mình có thể cảm nhận được cuộc sống thực sự trên ghe thuyền khi nhìn thấy bàn thờ tổ tiên và bàn thờ Phật ở đây. Nhìn vào bát hương thì có thể biết rằng họ thắp hương hàng ngày. Hãy nhìn cô sử dụng dụng cụ gọt dứa này thật là tiện lợi và nhanh chóng. Như hút tiêu vậy đó, mà mình không tiêu nuốt vô cũng hay đó. Vậy đó, uống vô là nó tiêu quá liền. Tại vì Giờ thì mình sẽ di chuyển qua ghe để uống cà phê. Ghe này bên dưới họ có chở khoai mỡ. Ở dưới họ trồng, ở bên trên họ làm cà phê. Lên tầng 2. Wow. Ngoài cà phê thì ở đây còn bán nước ép, nước dừa, các loại tắc, xí muội.
Rồi mình có ăn thử món hoành thánh đậu phụ. Cảnh quan ở trên tầng 2 thì xung quanh có nhà nổi, có thuyền lớn, có ghe nhỏ. Cô bán hàng khen mình có bộ áo bà ba đẹp. Tiếp theo đây mình sẽ đến tiệm tạp hóa nơi có lò hủ tiếu. Cái này là dừa sáp. Dừa đấy, dừa sáp. Dừa sáp thì có giá bán khoảng 2 đến 300 nghìn một quả. Hủ tiếu truyền thống được làm chủ yếu từ bột gạo tẻ, gạo khô và xốp. Sau khi ngâm và xay mịn, đôi khi thì pha trộn thêm bột năng hoặc bột khoai tây để tạo độ dai không bị bở khi trần nước sôi. Ngoài hủ tiếu gạo trắng truyền thống thì còn có nhiều loại hủ tiếu với các màu khác nhau. Ngoài cắt hủ tiếu bằng kéo thì người dân có thể cắt bằng máy như thế này. Rất là ngon. Cái này chấm nước dừa. Đi sâu ở bên trong là nơi chứa củi, nồi hấp bánh. Đằng sau này thì không thấy ai làm hàng và bán giới thiệu sản phẩm. Quán ở đây họ bán 5 màu hủ tiếu: trắng, tím, đỏ, xanh lá cây và xanh da trời. Các loại hủ tiếu và nui khô thì 120.000 một cân. Kẹo mứt củ năng, đây là kẹo các loại. Đường. Đấy. Ôi gáo dừa. Nhiều người thì không biết rằng chợ nổi Cái Răng thực tế không chỉ hoạt động trên sông mà còn kết hợp chặt chẽ với các khu chợ trên bờ và vựa trái cây ven sông, tạo thành nét đặc trưng trên bến dưới thuyền. Chợ ven sông Cái Răng hoạt động nhộn nhịp, kinh doanh các mặt hàng không tiện bán trên ghe. Chuối mỏ quạ thường dài từ 30 đến 50 cm. Chuối mỏ quạ. Món gì ạ? Sao người ta làm cho nó mất thế này? Muối nó thành thế này à? Thế cái này về mình làm món gì? Cháu lần đầu tiên nhìn thấy món này. Rắn luôn. Đây là khô khá lắm. Ở miền Tây có câu ca dao: muốn ăn mắm sặc bần chua, chờ mùa nước nổi ăn cho đã thèm. Anh lái thuyền có chia sẻ rằng đôi khi chỉ với vài trái bần thì cũng có thể nhậu hết chai rượu. Hương vị đặc trưng nhất của trái bần chính là chua chua bùi bùi. Người dân miền Tây hái trái bần chấm cùng muối ớt, mắm ruốc, ăn chơi như một loại quà vặt. Đến độ bần chín thì chúng lại trở thành một nguyên liệu để nấu canh chua, tô cá kho hay nước lẩu đậm đà. Khi chín thì trái bần chuyển sang màu vàng nhẹ. Bé tím này thì nằm trên đường đi đến Cồn Sơn. Mọi người ghé vào đây thì thường để câu cá này, ăn này, uống cà phê, hay còn có hoạt động là cho cá rỉa chân.
khi đến Cồn Sơn chơi. Có nhiều người nhầm giữa Cồn và Cù Lao, nhưng Cồn thì được xem là bãi nổi diện tích nhỏ, thường hình thành từ phù sa bồi đắp giữa sông. Còn Cù Lao là vùng đất nổi lớn hơn, bao bốn phía là nước, có thể là đảo tự nhiên hoặc do sự bồi đắp lâu ngày thành các dải đất rộng. Phân biệt với đảo là bãi đất ở giữa biển. Quả bầu hồ lô nè. Quả bầu hồ lô. Buổi trưa mình có đi ăn món ăn hàng ngày của bà con miền Tây, như có món bánh xèo, củ hũ dừa và các loại bánh dân gian Nam Bộ. Yes. Cái này bánh đúc chị. Cái khoai mì đậu xanh. Dạ bánh da lợn. Bánh nấm mơ. Bánh cuộn lại như này nè. Ồ, trông nó dính như này. Bóc cái này ra. Ăn cơm xong rồi thì mọi người có thể ra đây uống nước. Ở đây có món đá bào siro sữa, thốt nốt, dừa nước, mủ gòn. Mủ gòn là nhựa tự nhiên tiết ra từ cây bông gòn. Sau đó thì cùng mình đi xem làm cốm gạo nổ. Gạo nếp hoặc gạo tẻ được cho vào ống gang hay còn gọi là máy nổ, quay trên bếp lửa nhiệt độ cao làm gạo chín đều. Khi áp suất đạt đỉnh, người thợ mở khóa nắp, cốm nổ bung ra thành màu trắng xốp. Wow. Chuẩn bị máy nha. Đây, nó nấu đẹp cho mình nha. Mày ơi, Đây, nó đủ rồi, nóng rồi. Không, đâu có văng đâu. Nó nấu đẹp đó cho mình. Ngố biển nữa rồi. Ngố biển phải đủ rồi bạn. Wow. Xong á, chị sẽ bỏ cái sàn cốm nó động lại, cát nhỏ nước lại. Còn mình lấy mình rang nữa. Tại vì mình rang cát cho nóng độ mạnh và đều. Giờ cùng mình đi dạo quanh vườn trong nhà. Cái khu vườn này rất rộng. Cái nhãn này to thật. Cái này thì bao tiền 1 ký ạ? Không bán ạ? Ôi vú sữa kìa. Vú sữa.
Vâng. Đây là giường. À, Bao nhiêu vậy chú? 1 kg 20, kg 20.000 đó, con hái chú chỉ cho chỗ mình hái. Tại vì mình hái ra biết chú chỉ biết cái già, còn mình không biết hái cho non. 20. Dạ. cô ngâm rượu cherry à? Đây là bếp của cô. Cô treo chuối này, ngon đấy. Đun bếp củi ở đây. Ồ. À, cô hiện đại này cô có cả cái này dẫn lên khói ra ngoài. Thế là... chẳng có cái quả nào đỏ hẳn nhỉ, nó cứ kiểu chỉ màu nhợt nhợt thôi. Đây là ngon đấy, hình như ngon vào cái muối ấy. Nấu nấu với đường phèn, còn cái hũ lần đó là ngâm thành rượu.